Nhanh lên, tạo dáng đi. Tắt máy một cái để kiểm tra ảnh, và Châu sụp xuống, Châu ôm mặt để Châu thở ấy. Và trước cái ngày mà mình dậy để mình chuẩn bị buổi shooting này thì Châu đã bị ngộ độc thực phẩm. Alo, Châu Bùi đây. Và đã 6 đến 7 năm mà Châu làm việc ở trong ngành thời trang. Hôm trước mình nhớ lại cái thời gian mình cũng thấy là wow, nó khá là dài. Và nếu mà được hỏi rằng là đâu sẽ là những cái cột mốc hay đâu sẽ là những cái trải nghiệm đáng nhớ mà để cho Châu cảm giác là mình đang được công nhận ở trong ngành nghề này, thì có lẽ sẽ là những cái lần mà mình được làm việc, được lên những bìa tạp chí như thế này. Và mấy ngày vừa rồi giãn cách thì Châu ngày nào cũng cầm điện thoại xem lại hình ảnh, xem lại video những lúc mà mình đi làm, thèm đi làm quá mọi người ơi. Xong rồi xem được những cái kỷ niệm mà mình đi chụp tạp chí. Thế là mình thấy là wow, có rất là nhiều những cái kỷ niệm hay có những cái trải nghiệm mà mình chưa bao giờ mình kể với mọi người là mình đi chụp ra sao, hay là có những cái kỷ niệm đặc biệt gì ở mỗi cái bìa báo. Cho nên là hôm nay mình sẽ ngồi lại và mình tổng hợp những bìa báo mình đã có cơ hội làm việc này, cộng với cả tất cả những cái kỷ niệm xung quanh từng câu chuyện. Hôm nay mình sẽ chia sẻ hết. Ok, bây giờ mọi người sẵn sàng chưa? Giới thiệu quá trời. Bây giờ nhá, mình sẽ bắt đầu từ cái bìa báo đầu tiên mà mình được cơ hội làm việc. Tạp chí đầu tiên đó là Thể thao Văn hóa Đàn ông. Mọi người thấy sexy không ạ? Mặc một bộ bikini khá là cháy bỏng. Bìa báo này là khi mà Châu đóng xong phim Em Chưa 18. Sau khi mà bộ phim đó ra rạp thì đó là một cái cột mốc mà rất là nhiều khán giả biết đến mình. Đó là lý do mà mình được mời ở trên tạp chí này. Đó, mình rất là ngại chụp bikini. Mình rất là ngại, và mỗi lần chụp bikini thì Châu sẽ tiết chế lại một chút, kiểu không được sexy quá, hoặc là Châu sẽ phải đi hỏi mọi người trong team của mình, mọi người xung quanh mình xem là hình này post có được không ạ. Mỗi lần mà chụp bikini lần nào cũng như vậy. Và cái bìa này Châu thấy rất là đẹp, rất là ưng ý, rất là ưng ý. Đây là lần đầu tiên mà Châu make up với anh Đinh Trần nữa. Anh Đinh Trần make up, đó là lần đầu tiên gặp luôn. Và sau đó là yêu anh vì thấy hợp quá. Đó. Tiếp theo đó chính là bìa báo đẹp vào tháng 11 năm 2017. Đây có lẽ là cái bìa mà Châu nhớ nhất cái cuộc đời này. Nó nhiều diễn biến lắm mọi người ơi, rất là nhiều diễn biến. Thì hôm đó là Châu đi Hồng Kông, và trong một cái buổi triển lãm bộ sưu tập Cruise 2018 của Louis Vuitton. Và lần đấy cũng là lần đầu tiên mà Châu làm việc với hãng LV. Wow. Lúc đấy mọi người biết là khi mà Châu nhận cái lời mời được sang Hồng Kông để dự triển lãm, là tất cả mọi người ở trong ekip Châu này, cả chị ở bên hãng LV ở Việt Nam nữa, tất cả mọi người đều vui vô cùng, rất là vui vì ở Việt Nam mình cuối cùng thì cũng có KOL được mời đi triển lãm cũng như là mời đến xem show. Trước đó khi mà Châu làm thời trang, Châu làm vì Châu thích, và Châu cũng không bao giờ tin nổi là mình sẽ có cái cơ hội để mình làm việc với các hãng lớn, vì Châu biết là nó rất là khó, nó không dễ gì cả. Lúc đấy mình đúng là mò mẫm mình làm, và đến lúc này mình vì hạnh phúc lắm mọi người ạ. Rất là nhiều cái cảm xúc mà mọi người Châu không biết tả ra sao, nhưng mà nó hạnh phúc lắm. Và trước cái ngày mà mình dậy để mình chuẩn bị buổi shooting này thì Châu đã bị ngộ độc thực phẩm. Là buổi tối hôm đấy mình đi ăn xong mình về, mình không có biết vấn đề là tại sao, mình chỉ nhớ mình đi ăn một cái món thịt vịt. Xong mình về buổi đêm hôm đó tận 2 giờ sáng mình bị nôn, mình chỉ muốn nhập viện ngay lập tức thôi. Tại vì nó vừa nôn này, Châu đau bụng đến mức mà nó quằn quại, mà nước mắt Châu chảy, nó không dừng được, nó quặn. Đến 6 giờ sáng tất cả mọi người hẹn nhau là đi xuống lobby để bắt đầu mình đi di chuyển chỗ chụp. Thì chị quản lý Châu bấm chuông mở cửa phòng Châu ra, để Châu nằm không còn một cái giọt máu nào trên mặt mình. Nó rất là thảm, nó rất là đau. Và lúc đó thì làm sao mà có thể thay đổi được cái lịch trình của cả team được, tại vì mình đi cùng cả ekip, các anh chị ở báo đẹp cũng như là đã hẹn tất cả ekip quay chụp ở Hồng Kông rồi và không thể lùi được, nên mình vẫn cố gắng. Lúc đó thì mình nhớ là mình chỉ cần một cái viên thuốc thôi để mình có thể hồi sức lại, nhưng mà lúc đó
ở Hồng Kông không có một cái tiệm thuốc nào mở cửa cả. Cũng như là mình không có biết để mua ở đâu, tại vì toàn là người Việt Nam sang, đâu có biết là đi đâu để mua thuốc. Rồi thế là mình vẫn đến cái chỗ chụp để đúng thời gian và vừa make up thì may là có một cái chị trợ lý của anh make up hay của chị make up đã chạy đi mua cho một cái viên thuốc. Thế là uống vào nó cũng đỡ hơn một chút, và đúng là lúc đấy cái người Châu đúng ngày hôm đó Châu tụt 2 cân. Và cái ngày hôm đó cái mặt của Châu nó tái và make up này, xong rồi phải chùm một cái tóc giả vô, nó bẹt cái đầu mình, nó rất là nhức. Xong rồi mình vừa chụp này, Châu đúng, Châu vẫn nhớ là cứ anh photo bấm chụp cho mình tạo dáng. Xong rồi vừa tắt máy một cái để kiểm tra ảnh, Châu chụp xuống, Châu ôm mặt để Châu thở ấy, là Châu thả, Châu nước mắt chảy, xong mình đứng lên mình lại xong lại hốt hải. Lúc đấy là Châu vẫn nhớ là chị quản lý của mình nước mắt chảy quá trời, tại vì thương cô em quá. Tiếp theo đó là vào tháng 12 năm 2017 thì Châu lên bìa báo Travel Life. Cái buổi này là Châu chụp ở trên Sapa. Châu thật ra là cái buổi này chụp rất là nhẹ nhàng, và vì lên Sapa nó mát mẻ, nó rất là đã, nên là mình vừa đi mình vừa chụp mà mình rất là enjoy nó, tại vì nó mát quá nên là mình không bị mệt. Buổi này thì rất là dễ dàng, không có một cái gì nó quá khó khăn đối với cả Châu cả, cũng không ngộ độc mọi người ạ. Thật là may mắn, có sức khỏe là có tất cả nha. Và tiếp theo sẽ là bìa L'Officiel năm 2018, tháng 2 2018. Đây đúng không? Đúng rồi. Đây là cái năm mà mình bắt đầu làm việc với cả LV và mình hạnh phúc vô cùng, tại vì lúc nào mọi người cũng yêu ái Châu, cũng như là cho mình những cơ hội như thế này. Bìa đây ngay trước mặt mình. Đó. Khi mà chụp với cả L'Officiel thì lúc nào mình nhắc đến là mình sẽ cảm thấy một cái nguồn năng lượng trẻ, những cái concept rất là hay ho, những cái idea rất là lạ như thế này. Đó. Khi mình chụp với cả tạp chí thì mình thích nhất đó là mình được thử sức rất là nhiều những concept khác nhau, những cái bộ trang phục và những cái kiểu tóc, make up khác nhau. Đây cũng là một cái lần hiếm hoi mà để mình để tóc như thế này. Lúc nào là Châu, mọi người cũng thấy là Châu xõa tóc, tại vì Châu cảm giác là mình búng tóc lên cái mặt mình nó không có đẹp như bình thường, và cái trán của Châu nó rô quá nên Châu cũng không muốn buộc tóc nhiều. Nhưng mà khi mà chụp với báo, chụp với các anh chị tạp chí thì mọi người kiểu kệ đi Châu, thử đi, nên là Châu thấy khá là hay ha. Tiếp theo là vào tháng 8 năm 2018 thì Châu được lên bìa tạp chí Her World. Châu đã share rất là nhiều lần về bìa tạp chí này, tại vì đây sẽ là một trong những bìa tạp chí mà Châu thích nhất. Cái tạo hình này, cái màu sắc này, Châu cảm giác rất là Châu Bùi. Châu hơi hoang dã, Châu rất là cá tính mà nó lại giữ được một cái sự minimal nhất định. Đây là một trong những cái bìa mà Châu rất là Châu rất là thích. Và bìa này là Châu kết hợp với cả Cartier để mình đây, trang sức của Cartier. Mọi người đã nhìn thấy Châu đeo chiếc vòng này rất là nhiều lần rồi đúng không? Đây là một cái như kiểu một cái bảo bối với mình và một cái kỷ niệm khi mà mình làm việc với hãng và được hãng tặng. Và mình rất là vui và có chữ Châu Bùi trên này. Trước đó thì mình cũng không dám nghĩ là mình sẽ có cơ hội để làm việc với cả Cartier, cho nên là khi mà mình được làm việc với hãng, nó rất hạnh phúc. Đây cũng là một cái bộ hình mà mình thấy rất là thành công khi mà cả ekip cùng cảm thấy ưng ý, cho nên là cái buổi chụp hình nó diễn ra hoài mà không muốn dừng. Đó, thì đây là một cái ngày mà mình rất là mình nhớ hoài, đến bây giờ mình xem lại mình vẫn thấy ưng lắm. Lại một lần nữa được làm việc với cả ekip báo đẹp vào tháng 9 năm 2018. Anh chị ơi, mọi người có nhớ cái bìa này không ạ? Nhiều kỷ niệm lắm này. Và ở bìa này thì Châu chụp hình với cả anh Kelvin. Lúc với Châu nhớ là concept là muốn trông Châu sang trọng và trông quý phái. Đấy là đánh một cái môi thật là đậm này, dày này, xong rồi lông mày đậm này, xong rồi áo vest đen đúng không ta? Đây là bìa thứ hai mà Châu chụp hình cùng với cả báo đẹp. Lúc nào cũng như vậy, nếu mà chụp hình với báo đẹp thì sẽ có được mẹ Hà rất là nghiêm túc, rất là nghiêm khắc với cả các con. Nhưng mà nhờ cái sự khó tính, kỹ tính đó mà báo tạp chí đẹp lúc nào cũng chỉnh chu và toàn diện. Bác ấy yêu mẹ Hà. Và tiếp theo là vào tháng 10 năm 2018 thì Châu lên bìa tạp chí Wanderlust. Đây. Đó, và Châu chụp cái bìa này là ở Đà Nẵng, bìa về du lịch. Và mình sẽ chụp các không gian trong khách sạn này. Và một cái style này thì đúng là lạ thật. Châu không bao giờ Châu mặc những cái váy thế này cả. Đây là một cái bìa mà
có lẽ là hơi lạ với Châu, kiểu không phải Châu Bùi lắm, nhìn có khi không ai nhận ra là mình nữa chứ nhở. Tiếp theo là lần đầu tiên mà Châu hợp tác và được lên bìa báo Elle Việt Nam. Và đây cũng là lần đầu tiên mà mình được mặc trang phục của Gucci để lên bìa báo. Cái tháng này Châu vui lắm, đó là cái năm này, cái mỗi lần mà Châu nhận một cái lời mời được lên tạp chí là Châu đúng là ăn mừng luôn ấy. Và kiểu yeah, lại được nữa, vui lắm. Xong mình cứ có động lực mình làm hoài. Khi mà nhắc đến Elle Việt Nam là Châu sẽ cảm giác là những cái gì liên quan đến thiên nhiên, đến art, đến nghệ thuật nó rất là raw, không chỉnh sửa nhiều. Mình cảm giác được cái gì rất là mộc mạc, rất là thật. Tiếp theo là vào tháng 7 năm 2019 thì Châu được lên bìa tạp chí Harper's Bazaar Việt Nam cùng với cả anh Kelvin tiếp. Đây, Châu xem trong này Châu đã làm gì nhá. Ôi, cái ảnh này đẹp quá nè. Đây, được biết để được như ngày hôm nay thì các bạn đã phải mạo hiểm rất nhiều. Vậy đâu là điều liều lĩnh nhất mà bạn từng làm? Anh Kelvin trả lời là năm 14 tuổi. Tôi biết về ngành thời trang qua lời mời chụp ảnh cho báo Hoa Học Trò và Mực Tím. Ngày xưa là Châu xem báo Hoa Học Trò Châu thấy anh Kelvin hoài á. Châu rất là ấn tượng với anh Kelvin là vì lúc bao nhiêu năm rồi, rất là nhiều năm rồi mà anh Kelvin vẫn giữ được cái style ổn định và rất là Kelvin. Và nhắc đến là mọi người đã có thể mường tượng là đây là một người ra sao cũng như là cái style của người như thế nào. Tại vì Châu biết rằng là khi mà thời gian bắt đầu, khi mà ở Việt Nam mình chưa phát triển thời trang mà đã có những người tiên phong như vậy thì rất là tốt để cho các bạn trẻ và những người như Châu hay là về sau nữa có được cái động lực để mình theo đuổi cái đam mê của mình. Tiếp theo là vào bìa L'Occitane tháng 8 2019. Và lúc này thì Châu vẫn nhớ là tóc Châu cắt ngắn, rất là ngắn, còn như con trai luôn ạ. Và đây là một concept mà anh Alex làm về môi trường. Cái hình trên bìa này thì Châu nhớ là Châu với anh Kelvin là ở trên một cái mặt kính trong suốt, xong rồi nhìn xuống dưới là photo. Lúc đấy chụp rất là vất vả và mọi người biết là khi mà chụp bìa mà bìa lúc nào cũng là một cái mà có thể là bài ở trong thì chụp mỗi hình khoảng tầm 30 phút 1 tiếng một bộ, nhưng mà riêng bìa thì có thể là 2 tiếng, có thể là 3 tiếng. Đã bao giờ phải rất là đẹp, chọn ảnh ngay tại chỗ thì bắt đầu mình mới outset và mình mới nghỉ cái ngày hôm đó. Thì bìa này cũng như vậy, là mình đã phải tạo dáng rất là nhiều, ví dụ như là để tay ra sao này, rồi là không che mặt này, là phải nhìn tất cả những đồ đạc trang sức rất là đẹp, tóc tai, make up, ánh mắt, biểu cảm, tất cả mọi thứ và phải perfect cho cái bìa. Và chụp còn 2 người nữa, cho nên là ví dụ như là anh Kelvin đang đẹp, Châu lại chưa đẹp, Châu đẹp, anh Kelvin chưa đẹp, chụp đi chụp lại rất là nhiều lần. Sau là vào tháng 9 năm 2019. Đây là điều thứ 3 mà Châu làm với cả báo đẹp. Và đây là một cái ngày mà mình nhớ rồi. Mình có đi một cái sự kiện ở Thái Lan cùng với cả Gucci và cùng với báo đẹp nữa. Nhân tiện lúc đó thì chị Hà đã set up một buổi chụp hình ở bên Thái Lan. Cháu không hiểu tại sao mà chị Hà có thể tìm được một cái location nó đặc biệt như vậy. Thật sự là nó đúng là một cái máy bay luôn. Và ở trong thì làm thành nhà hàng và người ta chỉ mở buổi tối thôi. Còn ban ngày vì nó quá nóng, vì nó là xác máy bay mà mọi người, nên là nó rất là nóng nên là không thể nào mà ai ở đó được. Thì chị Hà đã book cái chỗ đó để chúng mình chụp hình. Ở ngoài Thái Lan đã khoảng tầm 37-38 độ rồi thì Châu cảm giác trong đấy phải 45-46 độ. Nó kiểu không thở được luôn ạ. Lúc nào cũng kiểu đang chụp thì tất cả ekip phải chạy ra ngoài cửa sổ để thở, tại vì nóng quá không chịu được. Lúc đấy Châu chụp với cả anh Thái Phạm. Và đây là hình được chọn lên bìa. Đỉnh cao. Châu nó thật là nói gì để nói, Châu vẫn rất là yêu anh Thái Phạm. Đây, bìa đây. Lúc nào chụp với anh Thái Phạm thì một cái điều mà đặc biệt đó là vì Châu với các anh Thái chụp với nhau khá là nhiều rồi, cho nên anh Thái rất là biết góc mặt của Châu, cũng như là anh Thái là một người khó tính. Vì là khó tính cho nên Châu rất là thích. Backup là ở ekip ở bên Thái Lan, trang phục Gucci. Và bộ này thì mình chỉ có nhớ là cảm giác là nóng thôi. Mình nhìn thấy là mình thấy nóng rồi. Mình nhìn thấy cái mặt gương mặt của mẹ mình, chị Hà Đỗ là đang rít lên, tạo dáng đi. Đây là mình đang phải ngồi lên một cái thang để được lên cái chỗ này, nó cao mà. Chỗ này là cái điểm như kiểu một cái ô cửa nó rất là cao ở trên cái máy bay. Mình ngồi trên cái thang mình rất là sợ, mình còn nóng. Trang phục thì lại là mùa đông. Đó, mọi người hiểu không? Mình chụp trang phục mùa đông. Đây đúng rồi, mình nhớ rồi. Đấy là ác mộng đấy. Trang phục mùa đông,
Châu đeo cái tai vàng mà Châu vẫn nhớ là cái tai của Châu nó to và nó vểnh, xong cái tai vàng nó kẹp vào cái tai của Châu, xong rồi mặc trang phục mùa đông chụp vào 45 độ C. Tại vì mình chụp trước bộ sưu tập mà, để xong rồi ra báo. Đây, trời ơi, cái bộ sưu tập này của Gucci quá xuất sắc. Châu lúc nào cũng sẽ thích bộ sưu tập thu đông hơn là xuân hè. Tại vì mình rất là thích những cái trang phục mà nó có những cái bản to, hay là có những cái cầu vai lớn, trông nó rất là mạnh, trông rất là Châu Bùi. Kể cả trang phục mùa hè thì mình vẫn sẽ chọn những cái trang phục như vậy. Tại vì bản thân cái dáng người của Châu ấy, là mặc những cái trang phục mà nó có cầu vai, nó sẽ cân đối với cả người mình hơn là những cái trang phục mà áo dây hay là váy dây. Đó là lý do mà những cái lúc mà mọi người thấy Châu đi nước ngoài ấy, Châu đi vào những mùa thu đông ấy, thì lúc nào Châu cũng được bung lụa hơn rất là nhiều so với cả mùa hè và so với cả ở Sài Gòn. Bìa báo Elle Việt Nam một lần nữa vào tháng 11 năm 2019 mừng sinh nhật Elle 9 tuổi. Hôm đó thì mình nhớ là mình được make up một cái màu hồng mà mình không bao giờ mình đánh cả. Xong mình rất là hoang mang. Nhưng mà là ôi màu hồng trên môi mình không bao giờ đánh màu hồng hết. Nhưng mà cuối cùng lên hình rất là xinh. Và mình thấy là wow, cuối cùng là kiểu nhờ là đi chụp tạp chí và mình mới biết được là mình cũng hợp khá là nhiều phong cách khác nhau. Chứ còn nếu mà mình không chụp thì mình sẽ kiểu không bao giờ Châu cho ai đánh màu hồng lên môi Châu hết. Và hôm đó thì Châu thấy khá là xinh, rất là hợp với cả concept ngày hôm đó, rất là tươi vui. Cả cái buổi hôm đó thì mình chỉ phải cười thôi. Và một cái điều đặc biệt nữa là hôm đó anh công chí còn may lại cho Châu những cái bộ trang phục trong bộ sưu tập mới nhất để Châu có thể vừa vặn trong cái buổi chụp hình này. Và đây là một cái chiếc váy mà Châu mê vô cùng khi mà Châu xem show ở New York. Cái lần mà bộ sưu tập này là Châu cũng có mặt để ủng hộ anh công chí. Tiếp theo là chị Hà Đỗ lại gặp mình vào bìa báo đẹp vào tháng 3 năm 2020. Lần đầu tiên mà Châu được mặc trang phục của Dior để xuất hiện ở trên bìa báo. Hôm này là ở một cái nhà cổ ở Thái Lan. Và Thái Lan là mọi người nó vẫn nóng và nó vẫn nắng. Mình nhớ là hôm đấy mình phải phơi nắng kinh khủng khiếp, là cứ đứng ở dưới nắng. Mặc trang phục thì khá là mỏng. Và có một đoạn thì mình phải nhảy xuống cái hồ. Mình thấp Và mình không biết bơi. Thế là mình phải để một cái ghế nhựa ở dưới hồ, xong mình đứng lên đó, xong mình tạo dáng, xong rồi lại còn hay bị dị ứng. Da mình rất là hay nhạy cảm và dị ứng. Nhưng mà mình vẫn nghĩ là đẹp là được, nhảy xuống luôn. Mặc dù lúc đấy là chị quản lý Châu cũng nói là thôi đừng có nhảy xuống tại vì rất là hay dị ứng, xong mai mà người nó bẩn hết lên là không biết làm thế nào chụp hình tiếp. Mình kiểu kệ, xong mình vẫn nhảy xuống. Và công nhận là ngứa lắm mọi người. Xong rồi lên phải bôi lotion luôn để cho nó, và đi tắm luôn để cho nó không bị bẩn người lên. Nhưng cuối cùng ấy thì kết quả là những cái ảnh ở dưới nước không hề lấy. Không hề lấy. Lúc này mọi người cũng rất là nhiều người hỏi Châu là tại sao kiểu cái đầu này, cái tóc, cái make up này không nhận ra Châu luôn. Đối với Châu thì nó lạ và nó hay ho, nó rất là Dior. Vào tháng 10 năm 2020, tạp chí Elle Việt Nam với trang phục của LV. Và sau mỗi buổi chụp thì lúc nào cũng sẽ có khoảng tầm 3-4 bìa dự phòng để cho brand cũng như là các nhãn hàng chốt này, rồi là các anh chị có thể xem, các anh chị có thể lựa chọn. Thì lúc đầu tiên thì Châu cũng thấy là ô cái bìa này rất là xinh này, rất là dễ thương. Nhưng mà sau khi mà duyệt thì đây là cái bìa cuối cùng được chốt cũng như là được duyệt. Và tất cả mọi yếu tố nó gọi là nó hoàn hảo để được lên bìa. Mong mọi người sẽ tiếp tục đón chờ Châu trong những năm tiếp theo. Và rất cảm ơn tất cả nhãn hàng mà Châu đã làm việc chung, cũng như là các anh chị trong tạp chí đã cho Châu cái cơ hội để được lên bìa báo cũng như là công nhận Châu trong những năm vừa qua. Chắc chắn là sẽ không bao giờ để mọi người thất vọng cả, tại vì chưa bao giờ mình hết thích công việc này của mình cả. Và mình vẫn luôn suy nghĩ xem là mình có thể làm gì tốt hơn. Nên mọi người hãy đón chờ mình nha. Và cảm ơn mọi người đã luôn đồng hành với mình trong suốt những năm vừa qua. Hy vọng rằng mọi người hãy giữ sức khỏe cũng như là hãy đón chờ mình trong những năm tiếp theo. Và Châu đã tổng hợp tất cả những bìa báo mà Châu có cơ hội xuất hiện ở trên website choubui.net và cũng sẽ xuất hiện ở trên Instagram choubui.net. Mọi người đừng quên là sẽ comment cho Châu biết là mọi người thích bìa báo nào của Châu nhất. Cũng như là đừng quên bấm like, subscribe kênh YouTube của Châu Bùi Official. Cảm ơn mọi người và bye bye!